chính trong tuần từ ngày 17 tháng 1 đến ngày 21 tháng 1 năm 2022. Lo ngại kinh tế giảm tốc, Trung Quốc tiếp tục hạ hàng loạt lãi suất cho vay. GDP Việt Nam được dự báo tăng trưởng 6,5 đến 7% năm nay. JP Morgan dự đoán dư địa để tăng cung của OPEC sẽ giảm, dấy lên khả năng giá dầu có thể lên 125 USD một thùng trong năm 2022. Dư nợ margin quý 4 2021 lập kỷ lục mới, đạt 193.000 tỷ, tăng 25,3% so với quý 3 2021. Kính chào quý nhà đầu tư đã đến với bản tin tuần của chứng khoán NH Việt Nam. Quý vị vừa điểm qua một số tin tức chính trong tuần vừa rồi. Vâng, và sau đây thì anh Hoàng có thể tổng kết thị trường chứng khoán tuần qua được không ạ? Trong tuần qua thì VN Index giảm rất là mạnh trong 2 ngày đầu tuần và tăng điểm trở lại trong 3 ngày còn lại của tuần. Đóng cửa tuần thì VN Index vẫn giảm 23 điểm, tương đương với mức giảm là 1,5%. Mặc dù vậy thì có lẽ rất nhiều nhà đầu tư cảm nhận rằng cái mức giảm trong tuần qua còn lớn hơn thế rất là nhiều. Lý do là bởi vì dòng ngân hàng, dòng có vốn hóa lớn nhất sàn thì tiếp tục được đẩy lên với mức tăng là 1,8% để đỡ chỉ số. Và dòng dầu khí thì cũng tăng tốt 3,2% nhờ giá dầu thế giới tăng. Còn lại hầu hết các cổ phiếu khác đều giảm rất sâu. Rất nhiều mã đã giảm tới 10 đến 15%, thậm chí hầu hết các mã bất động sản đều giảm sàn trong 3 ngày đầu tuần và chỉ được giải cứu trong ngày cuối tuần thôi. Đáng chú ý nhất tuần qua là 3 cổ phiếu CAI, FLC và Ross đã giảm sàn trong 4 ngày đầu tuần và chỉ tăng điểm trở lại trong ngày thứ 6 cuối tuần. Tuy nhiên nếu nói các cổ phiếu bất động sản hay các cổ phiếu liên quan đến Anh Quyết như là FLC hay Ross giảm mạnh, giảm sàn trong nhiều phiên trong tuần qua thì đã đành. Bởi vì nhiều tin xấu liên quan đến Tân Hoàng Minh hay là Anh Quyết bán chui cổ phiếu. Trong tuần qua thì nhóm chứng khoán và vật liệu xây dựng như là thép, xi măng cũng giảm rất sâu. Và điều này có thể khiến cho nhiều nhà đầu tư vô cùng ức chế bởi vì dòng chứng khoán và dòng thép thì cũng đã giảm rất là mạnh trước đó rồi. Thanh khoản tuần qua thì giảm 20%, đặc biệt giảm mạnh vào ngày thứ Tư khi mà giá trị giao dịch khớp lệnh trên sàn HOSE thì chỉ vào khoảng 16.000 tỷ thôi, thấp nhất trong rất nhiều tháng qua. Theo chúng tôi thì đây cũng là những tín hiệu bình thường của thị trường thôi, bởi vì thứ nhất là khi thị trường giảm thì thanh khoản cũng giảm theo, và thứ hai trong tuần qua cũng có rất nhiều mã đã giảm sàn, không có dư mua. Dạ vâng, xin cảm ơn anh về những chia sẻ vừa rồi. Vậy tình hình mua bán của khối ngoại cũng như là diễn biến về lãi suất tỷ giá trong tuần qua như thế nào ạ thưa anh? Trong tuần qua thì khối ngoại tiếp tục bán dòng với giá trị là 3.330 tỷ. Trong đó chủ yếu là do giao dịch thỏa thuận bán dòng tại Masan với giá trị là 4.650 tỷ. Do đó thì nếu loại giao dịch thỏa thuận Masan ra thì khối ngoại đã mua dòng với giá trị là khoảng 1.320 tỷ. Các mã được mua nhiều nhất là Vinamilk, Sacombank và Đất Xanh. Trong khi đó các mã bị bán mạnh là Masan, SGB và Novaland. Lãi suất và tỷ giá tuần qua thì tiếp tục giảm. Cụ thể là lãi suất qua đêm liên ngân hàng giảm 9 điểm cơ bản về mức là 1% và lãi suất trái phiếu chính phủ kỳ hạn 3 năm thì giảm 7 điểm cơ bản về 0,88% một năm. Tỷ giá cũng giảm 70 đồng về mức là 22.470 đồng và 22.780 đồng cho chiều mua và bán. Vâng, đây cũng là tuần cuối cùng trước kỳ nghỉ Tết âm lịch kéo dài 9 ngày rồi. Vậy thì thưa anh Hoàng, không biết là liệu tuần trước Tết sẽ có những thông tin gì ảnh hưởng đến thị trường không ạ? Vâng, đúng như Nga nói thì tuần này đã là tuần cuối cùng trước khi kỳ nghỉ lễ dài ngày rồi. Và theo đánh giá của chúng tôi, thông thường trước cái kỳ nghỉ lễ dài ngày thì thị trường chứng khoán thường có cái tâm lý như sau. Thứ nhất là một bộ phận nhà đầu tư đã có cái tâm lý nghỉ Tết rồi, cho nên thông thường thì họ sẽ có mong muốn là bán ra cổ phiếu trước cái kỳ nghỉ lễ Tết dài ngày để tránh những cái rủi ro có thể xảy ra trong cái kỳ nghỉ lễ dài ngày này. Thứ hai là một bộ phận nhà đầu tư cũng mong muốn là bán ra cái phần margin để khỏi phải chịu phí margin trong 9 ngày không giao dịch. Và thứ ba là 9 ngày không giao dịch cũng là một cái khoảng thời gian tương đối là dài ấy. Cho nên cũng sẽ lại có một bộ phận nhà đầu tư mong muốn bán ra cổ phiếu để tránh được những cái rủi ro có thể xảy ra trong quãng thời gian dài này. Một số rủi ro có thể xảy ra ví dụ như là liên quan đến thị trường chứng khoán thế giới hay là các cái thông tin liên quan đến Covid-19 ở thời điểm hiện tại. Bên cạnh đó thì nhu cầu vốn ở tuần trước Tết cũng là khá lớn và thông thường thì lãi suất qua đêm ngân hàng ở tuần trước Tết cũng sẽ tăng rất là cao và sẽ không loại trừ khả năng rằng sẽ có một phần tiền từ thị trường chứng khoán được rút ra khỏi thị trường. Do đó thì theo đánh giá của chúng tôi, thị trường chứng khoán trong cái tuần trước Tết này sẽ khó có thể mà tăng mạnh được. Dạ vâng, như anh Hoàng nói thì là thị trường tuần trước Tết thường diễn biến đi ngang phải không ạ? Vậy thì không biết là liệu thị trường tuần sau Tết có diễn biến khả quan hơn không hả anh? Và để trả lời cho câu hỏi này thì chúng tôi có làm thống kê thị trường chứng khoán Việt Nam biến động giữa các tháng trong vòng 10 năm qua. Và thống kê cho thấy rằng tháng 2 và tháng 3 là tháng có xác suất tăng điểm cao nhất của VN Index.
Cụ thể thì trong vòng 10 năm qua, trong các tháng 2 và tháng 3 thì chỉ có 2 năm là VN Index giảm điểm thôi, còn lại 8 năm là đều tăng điểm. Đặc biệt là 2 năm giảm điểm thì có năm 2020 chúng ta giảm rất là mạnh vì Covid-19 lần đầu tiên xuất hiện trên thế giới, thì điều này cũng là hiển nhiên và không nói đến. Do đó thì nếu bỏ qua năm 2020 ra thì có thể nói trong 10 năm qua gần như là VN Index đều tăng điểm trong tháng 2 và tháng 3. Và để lý giải cho việc này, theo chúng tôi lý do là bởi vì dân mình vẫn có cái câu là tháng Giêng là tháng ăn chơi mà, và tháng 2 và tháng 3 là 2 tháng ra riêng. Nên theo chúng tôi dòng tiền nó vẫn chưa được chuyển vào kênh sản xuất và buôn bán, mà nó vẫn nằm đâu đó ở các cái kênh mà có tính thanh khoản cao, ví dụ là chứng khoán, vàng hay thậm chí là gửi tiết kiệm. Còn tất nhiên là xu hướng của VN Index trong 10 năm qua là tăng điểm. Cụ thể thì VN Index đã tăng từ khoảng 400 điểm năm 2012 lên 1.500 điểm như hiện tại. Thì việc có nhiều tháng tăng điểm hơn giảm điểm thì cũng là điều rất là dễ hiểu thôi. Dạ vâng, có thể nói là những gì chúng ta vừa bàn ở đây thì chỉ mang tính trung hạn 1 đến 2 tháng thôi đúng không ạ? Vậy thì không biết là cụ thể cho tuần này thì anh Hoàng đánh giá thị trường sẽ diễn biến như thế nào ạ? Quan điểm của chúng tôi thì vẫn như vậy thôi. Theo chúng tôi thì VN Index tuần này sẽ lình xình đi ngang với thanh khoản thấp. Điểm nhấn hay là cái điểm đáng để nhìn vào trong tuần này với thị trường chứng khoán theo chúng tôi là đến từ dòng bất động sản và một số các cái cổ phiếu đã tăng nóng và giảm mạnh trong khoảng 2 tuần vừa qua. Cá nhân bản thân mình cho rằng các cái cổ phiếu này sau cái quá trình giảm sàn từ 5 đến 7 phiên tùy từng mã và đã được giải cứu tăng trần trong 1-2 phiên tuần qua rồi, thì trong tuần này các cổ phiếu này sẽ lại giảm nhẹ hoặc là trong trường hợp tốt là đi ngang trong một vài phiên tích lũy và chỉ có thể tăng điểm trong cái tuần sau Tết thôi. Còn lại đa phần các cổ phiếu khác thì mình nghĩ là cái tâm lý nghỉ Tết cũng đã bắt đầu rồi. Có lẽ là chắc cũng không có gì bất ngờ có thể xảy ra trong tuần này được cả. Dạ vâng, với những nhận định vừa rồi thì theo anh nhà đầu tư phải hành động như thế nào trong tuần này ạ? Cá nhân mình nghĩ thì chúng ta chắc là cũng nghỉ ngơi thôi. Ai vẫn còn đang cầm tiền thì cũng không vội vàng mua vào trong cái tuần cuối để làm gì cả. Dù sao thì 9 ngày nghỉ lễ cũng là cái khoảng thời gian tương đối dài và cũng không ai có thể biết được rằng liệu có cái thông tin bất lợi nào có thể xảy ra trong cái quãng thời gian này hay không. Do đó thì chúng ta cũng không nên rủi ro với đồng vốn của mình làm gì. Ngược lại thì với những ai đang cầm cổ phiếu thì chúng tôi cũng cho rằng cũng nên tiếp tục cầm thôi. Thị trường hiện tại đã giảm đến cái vùng rất là hợp lý cho việc đầu tư trung hạn từ 1 đến 3 tháng rồi. Và trong trường hợp có cái tin tức xấu gì có thể xảy ra trong cái kỳ nghỉ lễ này thì chúng tôi cũng không cho rằng thị trường chứng khoán có thể giảm sâu được nữa. Tóm lại thì chúng ta giữ cái vị thế hiện tại cho kỳ nghỉ lễ. Và câu cuối cùng thì chúng tôi kính chúc nhà đầu tư có một năm mới an khang, thịnh vượng và có một năm đầu tư năm 2022 sẽ gặp nhiều may mắn, thuận lợi và thuận buồm xuôi gió. Và với những nội dung vừa rồi từ chứng khoán NH Việt Nam, chúng tôi hy vọng đã mang đến những thông tin hữu ích giúp quý nhà đầu tư có thể xây dựng được chiến lược giao dịch hiệu quả trong tuần này. Bản tin của chúng tôi được phát vào thứ Hai hàng tuần trên kênh YouTube Chứng khoán NH Việt Nam. Hãy đăng ký theo dõi kênh và nhấn vào chuông thông báo để có thể đón nhận những thông tin sớm nhất. Cảm ơn quý nhà đầu tư đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong bản tin tuần chào Xuân Nhâm Dần 2022.